ra vườn hái rau cả nhà ơi. Nó ra vườn hái rau để vào xào nha. Ra vườn hái rau để vào xào nha. Đây nha cả nhà. Mình đang đi ra vườn hái rau về xào nha. Su lờ. Su hào. Leo leo. Te tua. Hello cả nhà nhá. Mình đang đi hái rau lang để vào xào tỏi nha cả nhà. Hái rau lang mà xào tỏi nha. Từ hôm về giờ ngày nào cũng ra vườn hái hái rau cả nhà. Có đi mua đâu.
Chào cả nhà nhá. Không mới lắm đâu cả nhà. Hái rau vào xào như cả nhà nhá. Quá trời ngon luôn cả nhà này. Quá trời ngon luôn cả nhà ơi, rau ngon lắm này. Rau ngon đó. Hái vào để xào ăn nha. Nên mình hái dưới ngọn thôi nha, vào xào ăn nha. Cái này mà xào tỏi thì tuyệt vời luôn rồi nha. Trời lạnh lạnh này xào tỏi ăn phê lắm. Được quá trời cả nhà ơi. Mới hái được quá trời luôn ha. Quá trời ơi, cả rổ cả nhà.
lấy ra thì bây giờ vẫn phải lắc cái chất đấy, chất ở dưới này lên, chất lên này, không, đây đây chút lên trên. Quá trời luôn rồi nhà, quá trời luôn rồi. Su hào này, su hào to quá trời này, tất cả rồi nhà, quá trời luôn rồi nhà ha. Hello cả nhà nha, hello cả nhà nha, chào cả nhà nha. Rau này cả nhà, hái rau để vào xào tỏi nhá. Ở quê lạnh như bù lại là lúc nào cũng có rau sạch cả nhà ơi. Lúc nào cũng có rau sạch hết nhá. Hái vào xào tỏi. Cuộc sống của mình nó đơn giản lắm cả nhà. Nó không có cầu kỳ lắm đâu. Chỉ cần sống vui sống khỏe được nhá. Làm việc gì mình thích, sống vui sống khỏe là được. Có gì ăn cái đó. Không có cầu kỳ. Quá trời ngon, ngọt luôn. Chào mọi người nha, mình vào nấu cơm nha.